Xin giới thiệu với quý vị, căn biệt phủ này có diện tích hơn 4.000 m². Vâng, hơn 4.000 m², 100% là bằng gỗ hương Lào. Cái căn nhà này thì tôi nhớ không nhầm là được làm có tới 46 cái cột trụ gỗ giống như này. Cái đường kính phải lên đến gần 50 cm cho mỗi một cái cột trụ gỗ này. Toàn bộ ở đây thì đều bằng gỗ hương Lào. Và các bạn thấy là cái chiều cao của một cái khối gỗ này khoảng tầm 8 m. Có nghĩa là đối với phía trên trần cao nhất của cái căn nhà này thì nó rơi vào khoảng tầm 10 m, gần 10 m. Đấy, đây. Chúng ta có một lối đi xuống phía dưới rất là bí mật. Đứng ở đây thôi thì đã ngửi thấy một cái mùi hương nó khác hẳn hoàn toàn rồi. Chúng ta có thêm một cái chòi nữa. Ở đây thì có hồ cá ở xung quanh. Không biết đây phải gọi là cái gì. Một cái tượng bằng gỗ đi. Và được điêu khắc chạm trổ cũng rất là công phu cầu kỳ. Đây chúng ta sẽ có những cái... Đây có cả một cái con thuyền và một... Ở phía bên hông của hồ cá chúng ta có lối đi vào. Có thể gọi là một cái hang đá. Cũng rất là thú vị đúng không ạ? Đây. Xem bên trong này là gì nào. Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với nhà to. Vâng, lại khá là lâu rồi. Sau cái chuyến đi Pháp của mình thì bây giờ Hoàng Đức mới lại chuẩn bị cùng với quý vị và các bạn chúng ta sẽ đi khám phá một ngôi nhà ở tại Nghệ An, quê tôi. Đấy, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng về Nghệ An để chúng ta sẽ khám phá xem là cái vùng đất nghèo Nghệ An mà tôi sinh ra lớn lên thì nó có cái gì thú vị đặc biệt mà Hoàng Đức đã quyết định cùng với quý vị khán giả khám phá cái công trình đấy đến vậy. Tuy nhiên thì như các bạn thấy đấy, trong khoảng thời gian này thì tôi đang trải nghiệm lái một chiếc Porsche Cayman 718. Chiếc này thì chỉ có 2 chỗ thôi. Đấy, và đây các bạn nhìn thấy là với cái không gian như thế này thì nếu mà để chạy cái chiếc này về Nghệ An thì nó cũng hơi vất vả. Nên là tôi sẽ phải đổi sang một cái chiếc xe, tôi nghĩ là một chiếc gầm cao có rộng rãi đủ chỗ hơn để cho phù hợp với cái chuyến hành trình về Nghệ An lần này, đi tới hơn 300 cây số. Vâng, và trước giờ thì cũng nhiều quý vị khán giả hay thắc mắc là tại sao mà mỗi lần đi review thì thấy Hoàng Đức lại đi 1-2 cái chiếc xe nó khác nhau. Thì hôm nay tôi cũng sẽ bật mí cho quý vị khán giả luôn là vì sao. Em hai cửa này đi trải nghiệm trong thành phố thì rất là sướng các bạn ạ. Nhanh, gọn, nhỏ nhẹ. Đây, giới thiệu với các bạn, hôm nay Hoàng Đức sẽ dẫn quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng vào đây mua sắm một tí. Vâng, hello Quang, khỏe không em? Em khỏe, đâu không gặp anh. Lâu gì mới có 2 tháng chứ mấy. Đợt này tình hình bán được không? Bên em thì túc tắc bán vẫn đều anh ạ. Vẫn đều nhỉ? Vâng. Xe vẫn toàn xe đẹp thế này. Vâng. Anh từ hôm lấy chiếc này đến giờ chạy đâu mới được chắc khoảng 300 cây. À thế ạ? Chưa đến. Vâng. Chả đến. Chạy chơi trong thành phố tí. Xong rồi hôm nay thì đang chuẩn bị đi xa, đường dài. Nên là muốn qua để xem là em xem có con nào mà nó gầm cao một tí, đi vâng. rộng rãi, có chỗ để đồ cho anh em quay phim các kiểu, để cả gậy golf. Anh để lại con này xong rồi anh chuyển sang con mới. Vâng, được luôn anh. Lúc nãy Hoàng Đức đã chia sẻ đấy, đây chính là cái cách mà để chúng ta sẽ có thể có sự thay đổi xe thường xuyên hơn. Thi thoảng thì đây tôi có một vài người anh em ở Auto 568, thi thoảng là cứ chạy xe xong rồi trải nghiệm mỗi xe 1-2 tháng xong rồi đến đổi thôi. Hợp lý luôn anh. Đây, con này có vẻ hợp này, con đây HSE là vâng, Land Rover HSE. Xe này đời sản xuất 2015 anh ạ. Thực ra con này đi đường dài hay này. Vâng, xe đi đầm lắm anh ạ. Chắc chắn. Bản HSE này thì cũng không quá đắt mà máy nó là 3.0 nhỉ? Vâng, 3.0 ạ. 3.0 đi đỡ tốn.
Đúng rồi. Đấy, con 5 chấm đi thì uống xăng như uống nước lã. 5 chấm này nó rơi vào khoảng 30 lít. Đấy, uống xăng như nước lã. Nhưng mà Range Rover lúc nào cũng vẫn là một cái lựa chọn tốt. Con này là Macan đúng không em nhỉ? Đúng ạ. Mới nhá. Porsche Macan 2022, xe đây là một trong hai chiếc đầu tiên ở Việt Nam bấm biển đấy ạ. Đây, biển đẹp thế. Thế là xe này là mới tinh hoàn toàn luôn hả Quang? Vâng ạ, xe này là mới lăn bánh được 38 cây. Đẹp quá, con này là hiện tại bây giờ là khoảng tầm bao nhiêu tỷ? Cả Này biển, thì... cả biển này. Biển này thì nó cũng tương đối đẹp, cả biển, cả đăng ký mọi thứ ở Hà Nội bên em đang bán 5 tỷ. Vì trên thế giới là không có chip để sản xuất. Đâm ra là bây giờ là cái giá xe nó đang nhỉnh lên một chút. Thì anh bán bây giờ khả năng nó đang lãi. Bạn thấy hay không? Chơi xe mà chạy chán rồi bán lại vẫn lãi. Vâng. Thú vị thế chứ. Vâng. Đây, hai con khủng long này mà đi xa chính ra con này mới lại hoành tráng này. Đây là F150. F150 là bản Raptor. Con này thì ở Mỹ người ta chuộng nhỉ? Vâng. Đi hầm hố hoành tráng. Đây các bạn nhìn thấy to cao hơn cả người như này. Bên này có một con Maybach này. Vâng. Có Rolls Royce cũng ở bên này. Những dòng đấy thì cũng trải nghiệm nhiều rồi. Đấy, thực ra thì đấy, đi một vòng để cho quý vị khán giả có thể nắm được thêm một vài những cái thông tin. Ra đấy là cái lý do mà tôi hay thích lựa chọn cái việc mà trao đổi qua lại giữa những cái xe mà đã sử dụng là vì như thế. Tại vì cứ vài tháng đổi xe một lần thì như này nó vừa tiết kiệm chi phí. Tại vì đối với những người giàu có thì đôi khi là có nguyên cả một cái gara giống như thế này. Đúng rồi. Để sưu tập. Nhưng mà mình nghèo nên là mỗi lần một xe thôi. Hay quá, chắc là anh vẫn thích quay đi quay lại thì anh vẫn thích cái con HSE Range Rover này. Vâng. Anh nghĩ là có lẽ là đây là cái lựa chọn hay ấy. Con này là chạy được bao nhiêu xe vạn này rồi em? Là chạy được 6 vạn ạ. 6 vạn. Vâng. Xe này thì bên em đang bán là 3,9 tỷ. Giá tốt thế à? Vâng. Chắc là không phải lăn tăn gì nữa rồi. Các bạn thấy như nào? Đổi sang chiếc này đi đường dài được không? Hợp lý luôn anh. Ok, chắc là chúng ta sẽ bắt đầu cái chuyến hành trình để khám phá cái nội dung chính của số lần này thôi, bằng một cái chiếc Range Rover HSE giống như thế này. Đấy, thì Quang làm thủ tục hộ anh nhá. Vâng. Nhanh thôi mà, anh em mình xử lý quen rồi. Chắc là mất khoảng 5 phút anh ạ. Vào ký tá mấy giấy tờ là xong. Rồi, ok. Sau cái chặng đường hơn 5 tiếng lái xe thì cuối cùng chúng tôi cũng đã có mặt ở tại thành phố Vinh. Và quả thực là đi đường dài mà đi trên những cái mẫu xe Range Rover gầm cao như thế này thì chúng ta sẽ dễ chịu hơn, không bị mệt. Và cũng có nhiều những cái không gian thoải mái hơn. Để đồ cốp ở đằng sau tôi để được 2 bộ gậy góp và rất nhiều đồ đạc là thoải mái rồi. Thành phố Vinh này thì là nơi mà Hoàng Đức sinh ra và lớn lên. Đấy, hôm nay là một chuyến về quê và cũng là lần đầu tiên tôi quay một cái công trình ở thành phố Vinh để cho quý vị khán giả nhà to được chiêm ngưỡng. Thế nên là đây cũng sẽ là một cái công trình mà tôi nghĩ là khá là đặc biệt và chắc là cũng sẽ có nhiều quý vị khán giả là thích thú với cái công trình này. Thì như thế nào thì mời quý vị chúng ta hãy cùng với Hoàng Đức, cùng với nhà to chúng ta sẽ đi khám phá cái công trình này nhé. Đây là một công trình đã xây dựng cách đây được gần 20 năm rồi. Tuy nhiên vẫn cứ là một trong những cái công trình mà có lẽ là nổi tiếng bậc nhất ở tại thành phố Vinh. Thực ra là nổi tiếng bậc nhất ở cả tỉnh Nghệ An luôn thì đúng hơn. Chắc là nhiều quý vị là thích thú lắm rồi. Nhưng trước khi bắt đầu thì các bạn hãy nhớ đừng quên like, subscribe và chia sẻ clip của nhà to nhé. Đây, xin giới thiệu với quý vị và các bạn. Đây, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một căn biệt phủ ở Nghệ An. Và chắc chắn rồi, lần đầu tiên thì lúc nào cũng sẽ phải là những lần đặc biệt nhất. Và các bạn đang thấy đây là cái lối cổng chính, cửa chính để vào. Cái cửa này thì làm bằng sắt. Và ở đây thì chúng ta có những cái cột trụ bằng bê tông giả gỗ thôi. Không quá là đặc biệt đối với những căn nhà đã từng lên nhà to. Tuy nhiên ở bên trong
thì mới là điều đặc biệt. Đây, xin mời quý vị. Đây. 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 Rộng chưa? Rộng chưa? Hoành tráng chưa? Xin giới thiệu với quý vị, căn biệt phủ này có diện tích hơn 4.000 m². Vâng, hơn 4.000 m². Các bạn không nghe nhầm đâu. Và toàn bộ cái căn biệt phủ này thì đều được xây dựng bằng gỗ. Cái khuôn viên thì chúng ta đang thấy. Đây, xin mời các bạn. Ở đây chúng ta có hai cái lối đi ở hai bên trong một cái khuôn viên cây xanh. Đấy, ở đây chúng ta có những cái cây xanh. Đấy. Ở đây là những cái cây mưng, cổ thụ, vân vân. Bên kia thì chúng ta có cái cây kia gọi là cây sang hay là cây gì đấy của một cái giống cây từ bên Lào. Nó giống như kiểu là cái cây bằng lăng ở Việt Nam mình ấy, nhưng mà cái giống đấy thì là ở bên Lào. Và các bạn có thể nhìn thấy này, đây, ở lối đi xung quanh đây, phía bên này có rất nhiều cây xanh. Bên này thì là vườn rau của chủ nhà, vườn rau của gia chủ, vân vân. Và có các cái rặng tre. Ở hai bên cổng thì đều có hai cái lũy tre. Đấy. Chúng ta sẽ đi vào phía bên trong để khám phá chi tiết hơn. Toàn bộ cái lối vào đây thì các bạn nhìn thấy là đều được lát đá. Và cái công trình này thì đã được hoàn thiện từ những năm 2005. Có nghĩa là đến bây giờ là đã gần 20 năm rồi. Mà các bạn thấy là nó vẫn giữ được cái nét đẹp rất là có thể gọi là vượt thời gian của cái công trình này. Ngày trước thì khi mà cái công trình này hoàn thiện ấy, thì đây gần như giống như là một trong những cái công trình mà rất là nổi bật ở tại Nghệ An, ở thành phố Vinh. Và cho đến bây giờ thì tôi nghĩ là nó vẫn còn nổi bật, vẫn còn nhiều người ở thành phố Vinh biết đến. Tuy nhiên thì đối với quý vị khán giả cả nước hay là đối với những cái công trình mà chúng ta đã từng xem ở trên nhà to thì chắc chắn là đến bây giờ thì cũng không phải là quá kinh khủng hay là to lớn lắm. Tuy nhiên nó vẫn còn những cái điều rất là đặc biệt mà chúng ta sẽ chưa từng khám phá ở những công trình nào trước đây. Tất nhiên rồi, mỗi một công trình thì sẽ có một cái điểm thú vị riêng, đúng không ạ? Ở đây thì quý vị thấy là chúng ta có một cái sảnh lớn chính, rất là rộng. Cái sảnh này thì để tôi xem nào, chiều rộng là nó rơi vào khoảng tầm 30 m. Và toàn bộ cái sảnh phía trước này thì tôi đoán là chắc là gia chủ sẽ dùng trong những cái ngày mà nhà có lễ, giỗ, vân vân. Thì chúng ta có thể bày rất nhiều những cái mâm tiệc ở đây. Thì toàn bộ cái kiến trúc ở phía bên ngoài của công trình này các bạn thấy là đều được làm bằng gỗ. Và ở đây là 100% là bằng gỗ hương Lào. Và ở phía trên thì chúng ta thấy là cái hệ mái ngói màu đỏ. Chúng ta hay xem ở trong phim, ví dụ như là phủ của Hòa Đại Nhân hay là phủ của các quan lớn ở triều đình Trung Quốc ngày xưa thì sẽ đa phần là những cái ngôi nhà gỗ theo cái lối kiến trúc giống như này. Đấy. Chúng ta sẽ cùng vào phía bên trong nhé. Ngay lối vào cửa nhà đây thì bạn thấy có một tượng ông Di Lặc cũng rất là lớn. Cái này bằng gỗ hương rồi. Và ở hai bên chúng ta có hai cái tượng voi cũng là bằng gỗ hương Lào luôn. Những cái này thì là vật trang trí thôi. Về phần kiến trúc ở đây thì phần dưới này chúng ta cũng lát gạch đỏ giống đúng kiểu của những cái căn nhà gỗ. Và ở đây thì các cái khối gỗ như này. Cái căn nhà này thì tôi nhớ không nhầm là được làm có tới 46 cái cột trụ gỗ giống như này. Cái đường kính phải lên đến gần 50 cm. Cái phía cửa thì cũng đều được chạm trổ các cái hoa văn. Và toàn bộ những cái chi tiết này thì đều là do những cái nghệ nhân từ Nam Định đến để thi công và hoàn thiện tất cả những cái chi tiết mà chạm khắc gỗ ở đây. Đây, chúng ta sẽ cùng vào phía bên trong. Đây là không gian chính, không gian nhà chính. Ở đây thì cái căn nhà gỗ trung tâm này thì sẽ có diện tích khoảng tầm hơn 300 m². Và ngoài cái gian chính ở đây thì còn có hai gian ở hai bên là hai cái gian phòng ngủ. Đây, bên này là sẽ có một cái phòng ngủ chính
ở phía bên này và bên kia nữa, một phòng ngủ nữa. Thì chúng ta sẽ khám phá ở những không gian chính thôi nhé các bạn nhé. Còn ở trong phòng ngủ riêng tư của chủ nhân thì tôi cũng sẽ không muốn vào khám phá để giữ cái sự riêng tư cho gia chủ. Ở đây thì quý vị nhìn thấy chúng ta có một cái bộ cái này ngày xưa gọi là bộ tràng kỷ thì đúng hơn, một bộ bàn ghế làm bằng gỗ chắc. Và cái bộ bàn ghế này thì tôi nghĩ là phải tầm từ năm 1990 gì đấy. Nhưng mà đây đều là những cái bộ bàn ghế từ ngày trước của gia chủ. Đây cũng là một cái điện thoại cổ này. Và ở bên này chúng ta cũng có một cái tủ khảm trai. Đây giống như là một cái không gian để trưng bày thì đúng hơn, tôi nghĩ là thế. Trong tủ khảm trai có hai cái bình lục bình và một tượng quan công ở phía trên, cùng rất nhiều những cái tượng gỗ. Đấy, rất nhiều những tượng gỗ. Và ở đây thì các bạn thấy này, xung quanh ở đây thì chúng ta cũng có rất nhiều những cái tranh gỗ điêu khắc. Và toàn bộ ở đây thì đều bằng gỗ hương Lào. Và các bạn thấy là cái chiều cao của một cái khối gỗ này khoảng tầm 8 mét. Có nghĩa là đối với phía trên trần cao nhất của cái căn nhà này thì nó rơi vào khoảng tầm 10 mét, gần 10 mét. Đấy. Và ở phía trên đỉnh thì các bạn sẽ nhìn thấy những cái thông tin chi tiết về ngày khởi công. Ví dụ ở đây là khởi công vào 12 tháng 2 năm Ất Dậu. Và ở phía bên kia sẽ có hoàn thành vào ngày 26 tháng 12 cũng năm Ất Dậu luôn, 2005. Có nghĩa là đấy là cái thời gian để khởi công và hoàn thành cái căn nhà gỗ chính này. Có nghĩa là mất khoảng gần 1 năm để xây dựng và lắp ráp. Đấy, ở đây chúng ta cũng có những cái tủ ở phía giữa, vừa để ngăn cách không gian, vừa để trưng bày, thì đều là bằng gỗ chắc. Và đây là cái không gian thờ tự chính cho ông bà tổ tiên của gia chủ. Cái phần không gian phía sau thì toàn bộ đều được sơn son thiếp vàng, rất là trang trọng và uy nghiêm. Đấy, đúng nghĩa giống như kiểu là cái cảm giác của những căn nhà của quan lớn ở Trung Quốc ngày xưa. Đấy. Thấy là các cái họa tiết thì đều là họa tiết rồng, phượng, vân vân. Đấy, còn ở bên này thì chúng ta cũng có một cái bộ bàn ghế bằng gỗ chắc, nhưng mà cái kiểu thiết kế này thì của những cái năm mà gần đây hơn. Ở đây thì nhìn cái tượng ở phía sau là quý vị đã đoán ra được là chủ nhà thì là theo đạo Thiên Chúa giáo. Và ở đây thì là ở Nghi Lộc của Nghệ An. Ở vùng này thì có một cái đặc điểm cũng rất là thú vị, đấy là nếu mà quý vị không quen, thậm chí là kể cả người ở Vinh giống như là Hoàng Đức ấy, thì đôi khi nghe giọng của những người ở Nghi Lộc thì đôi khi cũng rất là khó hiểu. Và đặc biệt nếu những người mà không phải ở Nghệ An nữa thì gần như là không thể hiểu được. Tại vì cái tông giọng, ngôn ngữ ở đây nói cũng khá là đặc biệt. Đây, ở đây chúng ta thấy là tất cả đều có những cái bức tranh phù điêu bằng gỗ giống như thế này. Đấy, rất là công phu và cầu kỳ. Đấy, ở đây là bàn ghế, những cái sập khảm trai. Những cái này thì bây giờ cũng không còn nhiều nữa. Những cái đồ này cũng rất là quý hiếm và đã từ ngày trước rồi. Đấy, rất là đẹp. Đây thì hai bên là 2 phòng. Ok, chúng ta sẽ đi khám phá thêm những cái không gian khác nữa. Đây, các bạn thấy còn nhiều những cái chi tiết nữa, điêu khắc ở phía trên, hay là có 6 cái đầu hiêu ở xung quanh 3 phía của cái căn nhà gỗ chính này. Còn về gỗ hương thì là một cái loại gỗ mà gần như là ở miền Trung và miền Bắc rất là ưa thích. Đặc biệt là hương Lào thì chống chịu rất là tốt với thời tiết. Và nó gần như là không bị cong vênh, không bị mối mọt, và nó sẽ bền theo thời gian. Và gỗ hương Lào này thì nó khác với gỗ hương Nam Phi ở một cái là nó có cái mùi hương nó rất là nhẹ nhàng. Và gần như là càng dùng thì về sau nó cũng vẫn giữ được cái mùi hương thoang thoảng nhẹ nhàng đấy, thơm. Tôi nghĩ là bây giờ thì rất là giá trị, bởi vì là bây giờ là gỗ hương Lào này thì đã không còn được phép xuất khẩu và không còn được phép khai thác giống như là ngày trước nữa. Thì bây giờ nó rất là khan hiếm. Bây giờ thì đa phần cái gỗ hương ở thị trường Việt Nam của chúng ta đều là gỗ hương của Nam Phi là nhiều thôi. Và cũng chính vì cái lý do mà chống chọi được với thời tiết thì gỗ hương thường được rất nhiều những người ở đặc biệt là miền Trung như là Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Thanh Hóa nữa
Rồi những cái nhà ở miền Bắc thì cũng rất là ưa chuộng sử dụng gỗ hương này để làm những cái căn nhà gỗ giống như thế này. Vì khi mà các bạn bước ở phía bên ngoài vào bên trong nhà, các bạn sẽ cảm nhận được cái thứ nhất là cái nhiệt độ ở bên trong nhà lúc nào cũng rất là mát, giữ rất là tốt. Và thứ hai nữa là cái mùi hương bước vào nhà lúc nào cũng rất là thơm. Đấy là những cái đặc tính của gỗ hương mà khiến cho nhiều vị gia chủ cũng rất là yêu thích sử dụng cái loại gỗ hương này. Đấy, tuy nhiên thì bây giờ thì cũng không còn ở trên thị trường nữa. Đấy. Gỗ hương thì cũng không quá đắt như là gỗ chắc, nhưng mà bây giờ cũng là quý hiếm và bây giờ cũng là đắt rồi. Và để xây dựng được một cái căn nhà gỗ như thế này thì không phải là cứ có tiền là làm được, mà thực sự là phải rất là đam mê. Và đến bây giờ nếu mà ở những năm như là 2022 này thì để xây dựng lên một căn nhà gỗ như thế này thì cũng rất là khó. Bởi vì riêng cái việc mà có gỗ để mà xây dựng đã là khác rồi, đúng không ạ? Đây, chúng ta sẽ cùng đi khám phá những cái không gian khác nữa. Đây mới chỉ là một cái phòng chính thôi, không gian chính thôi. Xin mời các bạn. Chúng ta sẽ cùng đi một vòng quanh cái khuôn viên của ngôi nhà này các bạn nhé. Đây, ở xung quanh của các gian nhà chính thì chúng ta sẽ có lối đi ở hai bên. Bên phía bên kia cũng có. Đây, và các bạn nhìn thấy này, đây là cái không gian ở xung quanh. Đây cũng đều có những cái bức tranh điêu khắc ở phía bên ngoài. Đấy, và ở phía trên này thì các bạn thấy này, đều được treo những cái đèn lồng. Đây là những cái theo kiểu kiến trúc Trung Hoa ngày xưa. Đây, chỉ có cái này ngày xưa Trung Hoa không có này. Đây, cái này bây giờ mình mới có. Ok. Đấy, không gian phía sau. Đây, rất là rộng rãi và thoáng mát. Đặc biệt là khi mà ở quê như thế này thì chúng ta sẽ có nhiều cái diện tích đất để làm hơn. Ở đây các bạn nhìn thấy này, đây có lối đi xuống, chúng ta có một cái gian ở bên này. Thì bên này thì làm cái gara để xe, rồi làm giống như là cái nhà kho để đồ, vân vân. Còn ở đây thì bên này là toàn bộ là khoảng không gian phòng ăn và nấu nướng, vân vân, là ở phía bên này. Đấy, bạn sẽ nhìn thấy ở phía bên trong này. Đấy, cũng hơi riêng tư nên là chúng tôi sẽ chỉ giới thiệu ở phía bên ngoài về công năng thôi. Đấy, còn phía bên trong thì cũng không có gì. Và các bạn nhìn thấy đây, cũng lúc nào ở khuôn viên nào thì cũng đều có những cái tiểu cảnh, những cái khoảng sân vườn giống như thế này, để chúng ta có nhiều nhất những cái khoảng không gần với thiên nhiên. Đấy, có đá, cây trang trí, có hai bên thì có hai cái cây hoa hồng cổ, hai dàn hồng cổ. Rồi, chúng ta sẽ đi một vòng nhá các bạn nhé. Đây, ở đây thì phần trên này có một cái chòi. Thì tôi nghĩ là đây sẽ là cái chòi để làm khoảng không gian bàn ăn, có thể là vào buổi trưa như thế này, khi mà tiếp đón khách muốn ăn ở ngoài trời. Vì ở đây thì các bạn thấy là xung quanh đều là cây cối và có những cái luồng không khí rất là tốt ở đây. Buổi trưa hoặc buổi tối thì ngồi ở đây cũng rất là ok. Nhưng đây, xin mời các bạn, chúng ta sẽ cùng đi xuống phía dưới nữa. Ở đây thì phía dưới của cái chòi này mới lại là hay. Đây. Chúng ta có một lối đi xuống phía dưới rất là bí mật. Đây. Đứng ở đây thôi thì đã ngửi thấy một cái mùi hương nó khác hẳn hoàn toàn rồi. Mùi này là cái mùi của nếp. Đây. Chúng ta sẽ bật đèn lên. Đây, xin mời các bạn vào đây. Đây. Đây, chúng ta có một cái hầm rượu, hầm để chứa rượu. Và đây, xin mời anh quay phim xuống đây, Đức Anh. Ở đây chúng ta có đủ các loại rượu ngâm. Đấy, đủ các loại rượu ngâm, hoa quả, vân vân, mây, đủ hết tất cả ở đây. Rượu nội ngoại. Đây có cả những cái thùng gỗ sồi. Và ở trong này thì chủ nhà cũng đựng rượu vang. Đấy, ở đây là rất nhiều những cái can rượu này. Đấy, mỗi một khách đến là tặng cho một can rượu này là uống không say không về. Đấy. Thì ở phía dưới này các bạn còn nhìn thấy là có rất nhiều những cái chỗ để rượu trắng ở phía dưới này nữa. Đấy, và cái phòng này thì cũng rất là mát. Và từ những năm 2000 mà gia chủ đã
có những cái ý tưởng về những cái căn hầm rượu như thế này rồi thì quý vị có thể hình dung là từ cách đây 20 năm mà đã như thế thì nó hoành tráng đến như thế nào, đúng không ạ? Đến bây giờ vào đây vẫn cứ ngửi thấy cái mùi rượu, mùi men rất là hấp dẫn đối với một người mà yêu rượu như tôi. Đấy. Đây. Đây, chúng ta sẽ tiếp tục đi qua khuôn viên bên này. Hơn 4.000 mét vuông cơ mà các bạn. Nên là chúng ta đi tham quan cũng khá là mỏi chân đấy. Đây. Có 2 cây thanh long ở hai bên. Cũng không biết là ở khí hậu ở Nghệ An thì có ra được quả hay không nữa. Đấy. Bạn thấy là ở đây là đều có những cái lối đi ở xung quanh nhà, đèn lồng, treo, vân vân. Nhìn đúng kiểu phong cách rất là Trung Quốc. Và ở gian nhà bên này, ở không gian bên này thì được sử dụng để làm không gian phòng cho khách nghỉ ngơi. Có nghĩa là tất cả các bạn bè, khách khứa đến thăm gia chủ thì đều có những cái phòng nghỉ ở phía trong này. Đấy, giống như thế này. Đấy. Thì chỉ có giường chiếu vân vân thôi, bí mật. Bí mật. Đây. Chúng ta có thêm một cái chòi nữa. Ở đây thì có hồ cá ở xung quanh. Ở dưới này thì có những cái con cá chấm rất là lớn. Và thi thoảng ở đây thì các bạn sẽ nghe thấy những cái tiếng cá nhảy lên đớp mồi. Cách đây 20 năm thì cũng chưa có cái phong trào gọi là chơi cá coi. Với những cái hồ như thế này thì cái màu nước nó mang một cái màu xanh, nó không phải là xanh trong giống như là bể cá coi, và chúng ta sẽ khó mà quan sát được cá ở phía dưới. Tuy nhiên thì ở đây thì chúng ta nuôi cá, thả cá nuôi xong rồi sẽ có những cái khoảng thời gian mà thích thú thì ra ngồi đây để câu cá luôn. Đây các bạn nhìn thấy ở ngay phía giữa này thì là một cái, tôi không biết đây gọi là cái gì, không biết đây phải gọi là cái gì, một cái tượng bằng gỗ đi, và được điêu khắc chạm trổ cũng rất là công phu cầu kỳ. Cái này thì không rõ là cái tích của nó là cái gì nữa, không biết. Nhưng đây thấy toàn là tướng và binh lính ở xung quanh, vân vân. Nó giống như là một cái tranh mà về một cái cung đình của ngày xưa. Ở đây có chắc là hai tướng đang ngồi đánh cờ. Đấy, đang ngồi đánh cờ vây, xong rồi có những cái lối đi quan lính chặn ở xung quanh, vân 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 vân. Đây chúng ta sẽ có những cái đây có cả một cái con thuyền và một cái cô này mà buổi đêm thì có vẻ là cũng khá là sợ. Đấy, thêm một cái, nếu mà thêm một cái đèn ở đấy nữa thì buổi đêm đang nhậu say mà nhìn ra thấy có một cô gái đang ngồi chèo thuyền kia thì cũng ghê đấy. Đó, ông lão đánh cá này. Đấy. Đây, bạn thấy ở đây chúng ta có những cái khu vực tượng đá, và ở phía bên trên kia là tượng Đức Mẹ Maria. Đây, chúng ta sẽ cùng đi một vòng và sau đấy sẽ vào thăm thử cái hang đá ở phía bên kia nhé các bạn nhé. Đây, ở đây là bắt cá là phải dùng cái vợt này các bạn này. Đấy, kéo xuống là vợt lên thôi. Đây. Mát quá, mát quá. Ở đây chúng ta có một lối nhỏ để đi lên phía trên. Trong cái khoảng tầng 1 này thì có 6 cái phòng dành cho khách để có thể ngủ lại. Và phía trên này thì nó là một cái phòng có thể gọi là phòng trưng bày thì đúng hơn. Chúng ta sẽ cùng đi khám phá nhé. Để mà một cái công trình mà đến gần 20 năm xây dựng mà sau 20 năm mà vẫn giữ được những cái nét đẹp giống như thế này thì thực tế là hàng ngày đều phải có những người lau dọn và gìn giữ vệ sinh cho ngôi nhà này. Đấy, các bạn nhìn thấy là đứng từ cái tầng 2 này, tầng 2 này chúng ta đã có một tầm view này. Đấy, đây, ví dụ đứng view ở phía bên này thì như này. Đấy, chạy sang phía bên này chúng ta sẽ có một cái tầm view khá là trọn vẹn đối với cái ngôi nhà này, cái khoảng chính của ngôi nhà. Và ở đây, phía không gian ở trong này
chúng ta sẽ có một cái phòng lưu niệm. Lưu niệm ở đây là lưu niệm đối với chủ nhà. Và tôi cũng muốn giới thiệu một chút những cái thú vị ở trong này cho các bạn xem. Đây là một cái phòng lưu niệm. Những cái sập gỗ này là từ ngày trước của chủ nhà rồi. Ngày xưa thì cũng được trưng bày. Đây là hai cái đèn lồng rất là lớn từ ngày xưa. Đấy, hay là tượng trâu. Đấy, bây giờ cũng không bỏ. Nhưng mà phía bên này, đây mới là cái mà tôi muốn giới thiệu cho các bạn. Đây. Đây. Các bạn biết đây là những cái gì không? Đây. Đây. Giã gạo này. Đấy. Và đây là những cái lưới để bắt cá, đánh bắt cá. Đấy, phần trên này thì ảnh kỷ niệm gia đình thì không nói rồi nhá. Đây là những cái để đơm cá và tôm, cua, các kiểu. Đây. Đấy. Đây còn có cả lưỡi cày. Đấy. Đây toàn bộ ở đây đều là những cái công cụ để kiếm tiền của gia chủ từ ngày trước. Gia chủ cũng là một người nông dân, xuất thân là một người nông dân và cũng đi lên từ nghèo khó, từ hai bàn tay trắng. Đấy, chính những điều đấy là những thứ mà tôi muốn chia sẻ để chúng ta có thêm nhiều động lực. Đấy. Từ hai bàn tay trắng chúng ta vẫn có thể xây dựng nên những cơ ngơi giống như thế này. Chúng ta sẽ cùng vào khám phá cái không gian cuối cùng ở trong kia nữa mà nãy giờ tôi chưa dẫn quý vị xem. Đây ở đây phía bên này thì các bạn cũng có thể nhìn thấy là chúng ta có một cái khoảng sân rất là rộng ở đây. Đấy. Chỗ này thì cũng có nghĩa là có thể làm được những cái mâm cơm ở vòng quanh đây luôn rồi. Đấy. Đây. Ở phía bên hông của hồ cá chúng ta có lối đi vào, có thể gọi là một cái hang đá, cũng rất là thú vị đúng không ạ? Đây. Xem bên trong này là gì nào. Hóa ra phía bên trong này lại là cái khoảng không gian để thờ tự. Và ở phía trong này là một cái lối hầm. Wow. Cái lối này là lối hầm để thông sang phía bên kia thôi, cũng không có gì cả. Đấy. Nhưng mà từ ngày trước mà đã có ý tưởng làm về những cái không gian giống như thế này thì thực sự là cũng rất là đáng nể rồi, đúng không ạ? Như vậy là Hoàng Đức đã chia sẻ tới cho quý vị và các bạn gần như là toàn bộ những cái không gian ở trong căn nhà gỗ tại thành phố Vinh, Nghệ An này rồi. Vâng, các bạn thấy quê hương của tôi như thế nào ạ? Cũng giàu và đẹp đấy chứ đúng không ạ? Hoành tráng, không phải đơn giản đâu. Và ở đây kết thúc cái video clip này thì bây giờ cũng đã là 12 giờ trưa rồi và đã đến giờ gia chủ nghỉ ngơi để ăn trưa, dùng bữa rồi. Thì các bạn thấy là khi mà toàn bộ những cái cánh cửa được đóng lại, chúng ta sẽ có những cái khung cảnh như thế này. Và rất là hy vọng là trải nghiệm lần này trong chuyến về Nghệ An của Hoàng Đức đã tiếp tục mang lại một điều gì đấy thú vị và hấp dẫn tới cho quý vị khán giả của Nhà To. Và các bạn hãy nhớ đừng quên ấn like, subscribe và chia sẻ clip của Nhà To để chúng ta sẽ ngày càng có thêm nhiều những cái công trình hấp dẫn thú vị như thế này để quý vị được tham quan và chiêm ngưỡng. Và rất là cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những công trình tiếp theo.